Xin chào bạn. Thì dạo này những dòng kính xem phim giải trí này, kính AR liên tục ra những sản phẩm mới để cạnh tranh nhau, thì nó sẽ giúp cho người dùng có nhiều lựa chọn hơn. Và hôm nay trên tay mình lại là một cái sản phẩm mới nữa đây. Đây là kính Raynaud GT Max. Đây là dòng kính cao cấp nhất và xịn nhất của Raynaud hiện tại. Và mình có luôn cái kính là Raynaud GT đó. Hai kính này giống nhau nè. Hôm nay mình sẽ đập hộp và mình chia sẻ những trải nghiệm của mình về hai chiếc kính này cho các bạn xem nha. Ok, bắt đầu thế nào. Nhìn tổng thể thì năm nay Raynaud thiết kế cái hộp cũng khá đẹp và sang nha. Nhìn rất là sang và cái chất liệu nó bằng nhựa nhưng mà nhìn sang lắm. Còn về phần kính bên trong á, em lấy cho các bạn xem. Thì cái kính này mình nhìn sơ là nó giống như cái bản Raynaud E4 Pro mình từng review, nó giống vậy đó, nhưng mà nó thiết kế và hoàn thiện tốt hơn. Còn trên cái cổng kính thì nó được phủ một cái lớp chống trầy xước, nên lúc cầm lên nó cảm giác nó mịn và nó không có thô giống như chiếc Raynaud E4 Pro. Và cái phím bấm thì cũng được nâng cấp hơn, tại vì chiếc kính này nó có tính năng mới là bao điều ép trực tiếp lên kính, nên nó có thêm một cái nút bấm ở trên này nè. Đó. Còn cái phần loa thì nó cũng là sử dụng hệ âm thanh 4 loa như cũ, nhưng mà ở trên đây nè nó thiết kế cái chỗ ra loa thêm 2 chỗ nữa đó, như hình mà. Thì với trọng lượng là 78 gram có thể nói chiếc Raynaud GT Max nè là chiếc kính xem phim nhẹ nhất trong cùng phân khúc nha. Nếu so với chiếc X-Treme Pro là nặng 87 gram, còn nếu so với chiếc Virtual Beast là nặng 88 gram. Ở đây mình so sánh là hai chiếc kính giống nhau nè, cùng là sản phẩm cao cấp và cái phần thâu kính là đều giống nhau hết. Nên chắc chắn một điều là khi đeo chiếc kính này mà sử dụng trong thời gian lâu á, là chiếc kính này sẽ cho cảm giác đeo thoải mái nhẹ nhàng hơn những chiếc kính kia. Về màn hình hiển thị thì vẫn là cái tấm micro OLED, nhưng cái đợt nâng cấp này nè, Raynaud GT Max tạo ra cái thấu kính mới nên cái góc nhìn xem phim FOV nó tăng lên đến 59 độ. Thì theo mình biết là chiếc kính Raynaud GT Max nè là chiếc kính có FOV lớn nhất tại thời điểm hiện tại nha. Nếu so với những dòng kính như X-Real nè, Virtual nè, thì đó, chiếc Raynaud GT Max nè, FOV lên tới 59 độ luôn. Để hình dung cái màn hình nó sẽ thay đổi như thế nào khi FOV nó tăng lên thì mình cho các bạn xem nha. Đây là cái chiếc Raynaud E4 Pro, thì so với chiếc Raynaud GT Max này, nó sẽ như thế này nè. Cái màn hình nó được nâng cấp lớn hơn nhiều, nó cho trải nghiệm xem phim nhưng kiểu như các bạn đang xem phim trong rạp phim hơn là so với xem cái màn hình 200 inch trên chiếc Raynaud E4 Pro. Và theo mình đánh giá thì cái chiếc kính nào mà cho cái màn hình càng to, FOV càng lớn thì cái phần rìa nó sẽ bị mờ mờ nhẹ. Và cài đặt màn hình thì được chỉnh bên trong kính như thế này nè, nó không có nhiều lựa chọn giống như X-Real, nhưng mà nó chỉnh được kích thước màn hình theo tỷ lệ phần trăm như thế này nè, thì 115%, 100%, 85% đó. Và tất cả các dòng kính của Raynaud nổi bật nhất là cái độ sáng là 1200 nit. Thì cái 1200 nit đó là khi các bạn đeo kính này nè, đi ra giữa trời nắng, trưa hè mà nhìn ngoài trời nắng cái màn hình nó xem vẫn rõ. Những chiếc kính khác là chỉ có 700, 600 nit thôi. Đi ra ngoài trời sáng cái màn hình nó rất mờ, xem không có được. Thì giống như X-Real thì với độ sáng là 700 nit thì họ có chỉnh cái phần dimming là cái tấm chắn màn hình nhấn cái là nó sẽ tự động tối. Còn trên chiếc kính này là 1200 nit là tự động nó xem rõ ngoài trời nắng luôn. Nếu các bạn cần mà siêu rõ thì cần thêm một cái tấm chắn nữa, chắn vào cái tấm kính này nè, giống như cái tấm chắn mà mình review trên chiếc kính Raynaud E4 Pro thì nó giống vậy, để nó đảm bảo là chặn 100% ánh sáng lọt vào phần kính luôn. Mình đã test thử đeo chiếc kính này đi ra giữa trời nắng để xem phim nha. Màn hình nó cho cái độ sáng 1200 nit xem vẫn rõ, ok. Cái đó là mình test thử rồi, chứ mai cùng cầm cái chiếc kính này đi ra giữa trời nắng để xem phim là ít nhất mình coi ngồi trong quán cà phê mà mình nhìn ra trời nắng thì chiếc kính này nó vẫn cho cái độ sáng tốt để mình xem phim rõ. Thì như đầu video mình có nói là các hãng kính đang chạy đua nhau để ra những chiếc kính mới với những tính năng mới. Thì chiếc kính này nè, thấy bên X-Real có tính năng 3D hay quá, thì chiếc kính này nó cũng có tính năng 3D luôn, chạy trực tiếp trên phần cứng của kính, chỉ cần bấm nút và xài thôi. Thì nó cũng có tracking chuyển động đầu nè, neo màn hình nè, và có thêm chế độ chống rung, ổn định hình ảnh nữa. Ok, bây giờ mình đeo chiếc kính lên cho các bạn xem nha. Đó, thì sau khi đeo chiếc kính lên nó như thế này nè, các bạn bấm nút ở đây nó sẽ hiện ra 3 chế độ là Steady Mode, Beam Mode, Follow Mode.
Thì ở bên chiếc kính này là cái chế độ Encore mode á, nên nó không gọi là Encore nữa mà nó gọi là pin đó. Còn cái chế độ mà Steady mode đó là nó sẽ chống rung, mà khi các bạn di chuyển như nè, nó cũng giống như chế độ follow vậy đó, nhưng mà khi mà di chuyển á, mà mình đi bộ á, là nó sẽ hạn chế rung. Ok, tiếp theo nói về phần âm thanh á, thì theo mình đánh giá là Raynaud đang làm rất tốt về cái mảng âm thanh nha, là tốt nhất trong các dòng kính mà mình từng được trải nghiệm luôn. Nó cho nhiều lựa chọn chế độ âm thanh lắm, và mình có thể lựa chọn chế độ nào thoải mái. Thì bên trong chiếc kính nó như thế này nè, nó có phần mục setting gọi là sound effect, thì các bạn vào đó chọn. Nó có 3 chế độ là gọi là standard, whisper và surround. Theo mình đánh giá là cái lựa chọn âm thanh standard này nè, là nó giống như những dòng kính khác mà mình từng test á, là cho chất lượng âm thanh nghe to rõ. Riêng chiếc kính này là nó có thêm cái lựa chọn là whisper. Cái tính năng đó là mình rất là thích nha. Kiểu như tối mà mình nằm kế bên vợ con để mình xem phim, xem đá banh rồi á, thì mình chọn cái tính năng đó, là cái người ngồi kế bên là không nghe gì luôn. Nó hạn chế âm thanh lọt ra ngoài tốt lắm, bởi vì mình nói chiếc kính này xử lý phần âm thanh rất là tốt. Được tinh chỉnh của chip âm thanh bởi Bang & Olufsen, nên nó có luôn cái tính năng gọi là Spatial Surround. Khi bật cái tính năng đó lên á, cái phần âm thanh nó kiểu như nó bay xung quanh lỗ tai mình nè, nó gọi là âm thanh vòm. Thì cái âm thanh nó không to quá mà cũng không nhỏ quá nữa, nó không có lớn giống như standard, nhưng mà nó vẫn vừa phải và nghe rất là hay. Nói chung là chiếc kính Raynaud GT Max nè cho trải nghiệm âm thanh rất là tốt. Khi mình trải nghiệm chiếc Raynaud E4 Pro mình cũng từng đánh giá vậy. Về chất lượng hiển thị hình ảnh thì chiếc kính này cho chất lượng đẹp nha, và nó có thêm nhiều lựa chọn như là SDR hoặc AI HDR, và nó còn thêm lựa chọn là Dolby Vision. Thì bình thường cái Dolby Vision nó không có hiển thị trên chiếc kính này, trừ khi các bạn đeo chiếc kính này kết hợp với cái thiết bị xem phim của Raynaud á, là cái Raynaud Magic Box 2 như hình vậy nè, là nó sẽ cho chất lượng cao nhất. Nhưng mà bình thường mình coi phim là mình chọn AI HDR, tại vì AI nó sẽ tự động canh chỉnh màu sắc cho mình. Ok, còn nói về cái tính năng chuyển đổi hình ảnh từ 2D sang 3D trên chiếc kính này nè, thật sự mình chưa có đánh giá cao nha, tại vì nó vẫn giữ kiểu chuyển đổi thành hai màn hình side by side như thế này nè đó. Như trong video trước mình có nói cái kiểu chuyển đổi đó là bắt buộc mình phải tìm cái định dạng phim nó có chuyển đổi hai màn hình như vậy mình mới coi được. Ví dụ các bạn đang xem phim trên Netflix hoặc Apple TV thì không có cái kiểu chuyển đổi nào như vậy, đeo vô cái là nó tách hai màn hình ra hai mắt, đeo nhìn rất khó chịu. Còn trên Xreal á là mình chỉ cần bấm nút một cái thôi là nó sẽ chuyển đổi hình ảnh từ 2D sang 3D luôn, không có vụ chuyển đổi hai màn hình như vậy. Thì hiện tại cái phần mà chuyển đổi hình ảnh từ 2D sang 3D là theo mình đánh giá là Xreal đang làm rất là tốt. Còn nói về hai chiếc kính Raynaud GT và Raynaud GT Max nè, thật sự nó giống nhau lắm, nó giống nhau gần như hoàn toàn thôi. Nó khác nhau phần thấu kính, và chiếc kính Raynaud GT này nè là nó nhẹ hơn, nó chỉ có 70g thôi, còn chiếc kính này nó nặng 78g. Màu sắc thì chiếc GT nó khác với chiếc GT Max một chút xíu à. Đó, cái thì màu xanh lá đen, còn cái màu đen. Về thiết kế phía trước thì giống nhau hoàn toàn. Còn đây là hai cái thấu kính nó khác nhau nè. Cái dòng thấu kính mới nó làm cho cái FOV nó to hơn, nên cái màn hình nó cũng sẽ bự hơn nhiều, và cái màu sắc nó thì nét hơn chút xíu. Quan trọng là cái Raynaud GT nó nhẹ hơn rất nhiều nha. Đó, thì hai chiếc kính nó khác nhau vài điểm vậy đó. Ok, sẵn đây mình nói luôn là có nhiều bạn hỏi là anh ơi so sánh chiếc Raynaud GT Max với chiếc Xreal One Pro. Thì đó, mình làm bảng so sánh nhanh cho các bạn xem luôn nè. Đó, nhìn vào bảng này thì các bạn có thể nhìn hình dung là hai chiếc kính này nó khác nhau cơ bản một vài điểm thôi. Đó. Ok, cuối cùng nói về giá thì giá của chiếc kính Raynaud GT Max đang được bán là 12 triệu và chiếc GT đang được bán 9 triệu. Nếu nói về giá này thì đó là giá tốt nhất trên thị trường hiện tại nha. Nếu so với các đối thủ cùng phân khúc giống như Xreal nè, VisualBeat thì giá đó là rất tốt. Ok, trên đây là toàn bộ những review, những đánh giá của mình về sản phẩm Raynaud GT Max này. Thì nếu các bạn thấy video này hữu ích và giúp ích cho các bạn, đừng quên nhấn nút like và nhớ nút đăng ký để theo dõi những video mới nhất của mình. Thì qua đây mình cũng xin cảm ơn shop Đức Nhã đã gửi hai chiếc kính này để test và review cho các bạn xem. Thì mọi thông tin liên hệ của shop mình để trong phần mô tả, các bạn quan tâm có thể click vào xem nha. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video, bye bye.